Rồi ok, hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại với kênh YouTube của Rock S2P nha. Và trong video về tựa game Royal Kingdom ngày hôm nay thì mình sẽ cho các bạn biết tất cả những điều mà chúng ta cần phải biết về vị tướng mới là Saza Ardor. Con tướng này thì nó ra trong game được mấy ngày rồi, cũng có rất là nhiều những cái thông tin và những video về vị tướng này. Nhờ hôm nay mình sẽ tổng kết cho các bạn đó là cái cách hoạt động của Saza Ardor, cũng như là những cái cặp tướng mà mình nghĩ là kết hợp tốt nhất với Saza nha. Thì đầu tiên mình sẽ triệu hồi vị tướng này đã. Ok, triệu hồi này. Mình thì cũng không có dự định lên max Saza đâu. Và sau khi triệu hồi thì mình sẽ mua cái gói 10 tượng vàng nha. Nói chung là gói này là gói ngon nhất game rồi. Nó gọi là ngon nhất thì hơi quá, gọi là gói ngon đi. Nói chung là anh em thì nên nạp. Các bạn có thể nạp trên web của Gamota cũng được, nó cũng có nhá. Rồi viết lên lịch sử này. Nạp luôn không quên anh em ạ. Rồi ok, mình đã triệu hồi được Saza Ardor ha. Vậy thì bộ skill của vị tướng này thì trước hết có cái gì? Mình sẽ vừa giải thích cho anh em cũng như chúng ta sẽ cùng test trực tiếp trong game luôn. Đầu tiên đó là về cái việc là cái sát thương thực. Thì hiện tại thì nhiều anh em đang biết là cái vị tướng này gây sát thương thực bằng cái 80% tỷ lệ hồi máu đúng không? Nhưng mà anh em cũng phải biết đó là cái sát thương thực này thì nó sẽ không có bị ảnh hưởng bởi sức tấn công của các bạn cũng như là sức phòng thủ của đội quân kẻ thù. Có nghĩa là ví dụ mà Saza mà có được mang trang bị tăng công ấy thì nó cũng không có khiến cái lượng sát thương này tăng lên nha. Ngược lại, nếu mà kẻ địch là những cái đơn vị bộ binh đi mang những cái set đồ bộ binh nhiều thủ thì cũng không có giảm được cái sát thương của cái skill này. Mình nghĩ là nó cũng là một cái khá là cân bằng thôi. Các bạn không được hưởng lợi từ công thì địch không được hưởng lợi từ thủ. Thì ở đây mình sẽ test cho anh em xem thử nhá. Mình sẽ test bằng cách là mình sẽ vào trong cái... Thôi mình test với con man rợ ở ngoài nó đi cho anh em nhìn cho dễ ha. Rồi ở đây thì mình sẽ sử dụng con nữ cung thủ với Saza nha. Mang 30.000 lính và không có mặc trang bị. Rồi chúng ta sẽ cùng nhìn con nữ xạ thủ này với Saza ha. Thì chúng ta đã xem là Saza nếu mà không có mang trang bị tăng công thì sát thương gây ra là bao nhiêu. Rồi, đầu tiên là nữ xạ thủ bắn này. Rồi, các bạn thấy sát thương là 400 ha. Saza gây sát thương là 833. Rồi, mình sẽ cho bắn thử phát thứ hai đi. Đây, tiếp tục là nữ xạ thủ tấn công. Ở sát thương 400, Saza sát thương là 811. Bây giờ mình sẽ mang trang bị ha. Mình sẽ mang một cái món đồ tăng tấn công cho nữ xạ thủ. Đây, mình sẽ mang một cái món đồ nào đấy tăng công cho cung đi. Cái món này là tăng phòng thủ này. Món này là tăng tấn công. Đây, tăng tấn công cung 7.5 ha. Rồi, nó có tài năng đặc biệt nữa, tăng được 10% tấn công cung. Chúng ta sẽ xem là cái lượng sát thương gây ra nó tăng lên bao nhiêu nhá. Rồi, anh em sẽ thấy là cái sát thương đam trắng nó cũng tăng đúng không? Chúng ta sẽ chú ý vào cái sát thương đam đỏ của nữ xạ thủ trước. Đây, nữ xạ thủ bắn sát thương 436, sát thương lên 875 này. Rồi thì ở đây ấy, mình đã có hai cái chiến báo đánh với con nữ xạ thủ nha. Anh em sẽ thấy về cái nhật ký chiến đấu này. Các bạn sẽ chú ý cho mình ở lượt thứ 14. Thì ở cái lượt thứ 14 này thì bên mình có là 28.049 lính, còn bên địch là 52.344 lính nha. Thì cái lượng lính đó đã giúp cho Saza của mình có thể hồi được là 923 máu này. Và nó gây sát thương lên kẻ địch là 833 đơn vị. Rồi chúng ta sẽ xem đến cái chiến báo thứ hai. Thì cái chiến báo này là lúc mình đã mặc cái áo tăng 10% tấn công cung. Thì các bạn tiếp tục xem ở lượt thứ 14. Đầu tiên là về số lính ấy, thì số lính của bên mình là gần như không có thay đổi ha. Từ 28049 lên 28057 tăng được có 8 con lính gần như là không đáng kể các bạn. Tuy nhiên kẻ địch thì mất máu khá là nhiều. Ở đây nếu mà nói đúng ra thì kẻ địch mất khoảng tầm gần 2.000 máu. Do là khi mà mình mang cái áo tăng tấn công ấy, thì trong những cái lượt đánh thường là nó đã khiến kẻ địch mất nhiều máu hơn rồi. Thành ra đến cái lúc mà Saza ra skill ấy thì kẻ địch sẽ còn ít lính hơn so với cái chiến báo đầu tiên. Thì khi mà kẻ địch còn ít lính hơn so với chiến báo đầu tiên ấy thì các bạn có thể thấy là cái lượng máu hồi trước hết là nó vẫn y như cũ. Tại vì bên mình lính vẫn nhiều đó mà, nên nó hồi vẫn là 923 lính. Nhưng mà kẻ địch còn ít lính hơn so với cái chiến báo trước. Thành ra là kẻ địch cũng bị mất nhiều máu hơn nha. Mất là 875 đơn vị. Thì điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là nếu mà các bạn có mặc đồ cho Saza ấy, dù các bạn có mặc cái đồ tăng tấn công hay tăng phòng thủ gì đó, thì trong quá trình các bạn đánh kẻ địch còn ít máu thì cái sát thương con Saza nó gây ra cũng sẽ nhiều lên.
Tóm lại là anh em không cần phải lăn tăn đến cái chuyện mặc đồ cho Saza nhá. Sau đây thì mình sẽ cung cấp cho các bạn thêm một số cái thông tin nữa về cái cách hoạt động của bộ skill vị tướng này. Do cái quá trình test ấy, nó khá là mất thời gian nên mình sẽ chỉ nói thôi nha anh em. Đầu tiên đó là về cái khả năng gây sát thương thực. Khi mà vị tướng này làm chỉ huy phó ấy, thì vị tướng này sẽ chữa lành mục tiêu. Thì khi vị tướng này ra skill thì trong 10 giây tiếp theo, cứ mỗi khi chỉ huy này chữa lành một mục tiêu thì chỉ huy này cũng gây cái lượng sát thương thực. Ở đây anh em sẽ chú ý nhé, đó là chỉ huy này chữa lành một mục tiêu. Có nghĩa là nếu mà cái vị tướng đi chung với Saza mà có hồi máu thì cái lượng hồi máu đó sẽ không có gây sát thương. Thì ở đây mình sẽ test cho anh em bằng cách là mình sẽ tấn công con man rợ 20 này tiếp. Và mình sẽ tiếp tục sử dụng ở đây, nhưng mình sẽ không dùng con nữ xạ thủ này nữa, mà mình sẽ sử dụng recharge nha anh em. Đó, mình sẽ sử dụng recharge và mình sẽ mang thật là ít lính thôi. Mình sẽ mang 20.000 lính thôi các bạn. Thì chúng ta sẽ cùng xem ấy, đó là cái khả năng hồi máu tới từ recharge và cái hồi máu tới từ cái điểm tài năng với cái điểm tài năng tự nhiên tôi quên mất tên đấy anh em. Cái điểm tài năng mà giúp hồi máu ở nhánh phòng thủ ấy, để lát nữa xem lại ha. Thì hai cái điểm hồi máu đó ấy, nó sẽ không có gây sát thương nha. Đầu tiên là chúng ta sẽ bỏ qua cái turn skill đầu tiên, do lúc này Saza chưa ra skill đúng không? Rồi bây giờ Saza mới ra skill này. Rồi bây giờ mình lỡ kéo sang bên rồi anh em, rồi không sao. Rồi đó, tiếp tục Saza ra skill, giờ recharge ra skill này. Đấy, các bạn để ý sẽ thấy nhá. Này, recharge hồi máu nhá, không gây sát thương ha. Đó, Saza hồi máu thì gây sát thương. Như vậy thì cái hiệu ứng hồi máu tới từ recharge và hiệu ứng hồi máu tới từ cái điểm tài năng của nhánh phòng thủ thì nó sẽ không gây sát thương bởi chiêu 1 của Saza. Ở đây mình sẽ kiểm tra lại một chút về cái điểm tài năng đấy đi, tự nhiên tôi quên mất tên anh em. Đây, điểm quân y nha các bạn. Thì cái điểm này thì cứ mỗi khi mà ra skill thì nó sẽ hồi một cái lượng lính bị thương nhẹ, nhưng mà nó sẽ không có tương tác với chiêu 1 của Saza. Điều đấy có nghĩa là một số bạn có hỏi ấy, đó là nếu mà kết hợp con Constantine đi. Đây, Constantine thì Constantine khi mà còn thấp máu ấy, thì vị tướng này có thể hồi máu một lúc là 15.000 máu đúng không? Kết hợp với chiêu 4 của Saza nữa thì nhiều anh em đang nghĩ là nó sẽ gây một lượng sát thương rất là lớn. Thì thực ra không có phải là như vậy anh em. Constantine hồi máu sẽ không có gây sát thương bởi cái chiêu của Saza ha. Tiếp đó nữa, đó là cái khả năng hồi máu của Saza tới từ cái skill 4 của vị tướng này ấy. Đó là cái khả năng hồi máu cho đồng đội và khả năng tự búp máu cho cô nàng ấy, thì có gây sát thương không? Thì câu trả lời là có nha. Đó, nếu mà trên open field xung quanh đội quân của Saza mà có hai đội quân mà có khả năng Saza búp máu được ấy, là ngay lập tức vị tướng này sẽ gây thêm cái lượng sát thương. Nó hoạt động cũng giống cái chiêu 1 luôn. Và tương tự đối với cái skill 4 này cũng thế. Cái skill 4 này thì khi mà Saza còn thấp máu ấy, thì ngay lập tức nó cũng gây một lượng sát thương. Thì ở đây mình sẽ nâng Saza lên 4 sao và mình sẽ test cho anh em xem về cách hoạt động của toàn bộ bộ skill luôn ha. Cái điều này ấy, nó sẽ có ý nghĩa như thế nào thì mình phải nói luôn, đó là thực ra thì chúng ta chơi game này cũng không cần phải quan trọng cái việc là skill nó hoạt động như thế nào kỹ quá đâu. Nhưng mà biết đâu đấy một lúc nào đấy trên mạng đúng không, anh em sẽ phải nói chuyện với một số người ở trên mạng để anh em mới thảo luận về mức skill. Đặc biệt là những cái bạn mà muốn tìm hiểu sâu về những cặp tướng trong game thì các bạn cũng có thể biết những cái kiến thức này cũng được. Ok, ở đây thì mình sẽ tiếp tục mình nâng lên ha. Hơi đen một xíu là mình lại lên 2 sao mất tiêu rồi. Rồi, mình sẽ mở khóa 4 sao luôn nha. Ở đây mình sẽ xài công thức là 4 sao lớn 2 sao vừa như mọi khi thôi. Hy vọng là nó sẽ lên luôn, đỡ mất công mình phải dùng danh sách kinh nghiệm. Rồi, lên luôn nha anh em. Và để test về cái cách hoạt động của skill này thì mình sẽ đây, mình có một số con lính hồi nãy mình đem mình đánh man rợ ở đây đi. Rồi, mình sẽ cho đây, hai cặp này đứng cạnh con man rợ nha, để cho Saza hồi máu. Và mình sẽ tiếp tục mình sử dụng nữ xạ thủ đi. Ở đây mình sẽ mang thật là ít máu thôi, thật là ít lính thôi, để cho con nữ xạ thủ này nó bị giảm xuống bao nhiêu máu ta? Giảm xuống 60% máu nha anh em. Mình sẽ mang thật là ít lính thôi cho nó kích hoạt cái chiêu 4 của Saza. Đâu rồi? Tướng là toàn con tướng lỏ có mắc quay đâu. Đây, dưới 60% máu ha. Thì các bạn sẽ cùng xem về cách hoạt động cái bộ skill của Saza của mình nhá. Đầu tiên là mình sẽ cho hai con này. Hiện tại nó không còn full máu đâu, còn ít máu lắm. Saza thì cứ ra skill xong thì nó sẽ hồi máu cho hai đội quân xung quanh. Rồi, nữ xạ thủ vẫn bắn này. Rồi, nữ xạ thủ bắn phát đầu tiên. Rồi, Saza này. Rồi,
Đó, anh em thấy không? Có một cái con số cái này chiến báo nhiều khi nó đấy, nó hiện, anh em thấy không? Thấy không? Nó vừa hiện mấy lần down đó, đấy các bạn thấy. Rồi tiếp này, tiếp Saza hồi máu này. Đó. Anh em thấy không? Như vậy là cái lượng sát thương bây giờ mình sẽ kéo hai con này ra ha. Mình kéo hai con này ra là cái hiệu ứng nó sẽ mất anh em. Đó. Đam vẫn khá là thốn ha. Rồi mình đã kéo hai đội quân này ra xa rồi. Rồi các bạn thấy là sát thương nó chỉ còn gây một lần thôi này. Bây giờ mình sẽ kéo vào một chút. Mình không biết là cái vòng hồi máu của Saza bao nhiêu, tại game nó không có hiển thị cái vòng. Mình cho đứng ở đây đi. Rồi, đó. Đứng ở đây ha. Mình nghĩ là cái vòng nó kiểu xem vòng của con Di Song Di ấy. Anh em để ý cái lượng sát thương nhá. Đó. Mình cho hai đạo vào thì nó sẽ hiện nhiều sát thương hơn so với việc mình cho một đạo đứng ấy. Ok, nói chung là anh em xem để anh em hiểu cách hoạt động thôi. Mình sẽ xem thông qua chiến báo cho nó dễ. Hôm trước thì mình chưa có triệu hồi được Saza, mình test trong cái chế độ chinh phạt thì nó hơi khó nhìn, nhiều khi anh em không nhận ra. Ở đây mình sẽ cho anh em xem. Đây, nhật ký chiến báo này. Thì cái chiêu của con Saza nó hoạt động như nào? Chiêu của con Saza nó sẽ hoạt động là cứ mỗi khi sử dụng kỹ năng chủ động thì sẽ chữa lành tăng cường. Đó, cho tối đa 3 đội quân. Đó, tối đa 3 đội quân nha anh em. Có nghĩa là con xạ thủ, con nữ xạ thủ này nó ra skill ấy là nó đã hồi máu rồi nhá, chứ không cần phải chờ Saza ra skill đâu. Cái chiêu này nó sẽ hồi chiêu là 3 giây. Thành ra là tướng chính tướng phụ thì ra skill nó cũng hồi hết. Mình sẽ xem nhật ký chiến đấu này. Cái pha ra skill đầu tiên ấy thì các bạn cần phải hiểu ấy, cái pha ra skill đầu tiên của nữ xạ thủ ấy thì chỗ này là nó được hồi máu rồi đúng không? Nhưng mà nó lại chưa có cái hiệu ứng tới từ chiêu 1 của Saza. Nên là từ cái lần ra skill tiếp theo ấy, cái lần này Saza ra skill nhá, cũng đã được hồi máu rồi. Đấy, tuy nhiên thì nó không có hồi máu cho đồng đội, tại vì nó đang cooldown mà, đúng không? Cái lượt đầu tiên ra skill này là hồi máu nhờ chiêu 3, sau đấy nó cooldown 3 giây. Thì cái lần thứ 3 này là nó chưa có được hồi máu nhá, nó chưa có thể hồi máu cho đồng đội được đâu. Và cái lượt đầu tiên nó hồi máu cho đồng đội ấy, thì nó lại chưa có được búp sát thương ha. Thì như vậy chúng ta cần phải chờ đến turn tiếp theo. Đây turn 21. Đấy là lý do tại sao hồi nãy ở một lúc các bạn mới thấy nó nhảy sát thương. Thì chỗ này anh em có thể thấy này. Đó là nữ xạ thủ này ném tập kích này. Và con Saza Ader này ngay lập tức nó đã bị một cái mất đi một lượng lính. Đấy, khá là nhiều nha. 3 phát này, 119, 129, 123. Thì cái điều này là nó phụ thuộc vào cái lượng máu hồi được cho hai cái đội quân kia ha. Đó. Rồi đây tiếp tục là hồi máu. Đấy, tóm lại là nếu như mà có hai đội quân của đồng minh đứng bên cạnh thì sát thương của Saza Ader có vẻ là khá là cao. Ở đây mình sẽ tìm đến một cái lượt mà mình bị mất 60% máu nha. 60% máu thì chắc nó tầm một cân nào đấy hồi máu nó phải kinh tí cơ. Rồi ok, ở lượt thứ 42 thì các bạn có thể thấy nhá. Ở cái lượt thứ 42 này, đầu tiên là ở lượt thứ 41 thì các bạn sẽ cùng xem với mình. Ở cái lượt này ấy, thì nó vẫn đang có cái hiệu ứng của con Saza ha. Cái hiệu ứng cây sinh mệnh này còn một lượt nhá. Thì đến cái lượt thứ 42 thì lúc này các bạn thấy là hiệu ứng cây sinh mệnh này chuyển đổi giữa sức chữa lành của Saza thành sát thương đơn mục tiêu cây sinh mệnh. Cây sinh mệnh thì hiệu ứng sẽ kết thúc khi lượt tiếp theo bắt đầu. Thì anh em có thể thấy ở dưới này thì lúc này đã kích hoạt cái kỹ năng là lâm nguy không đáng sợ này. Nữ xạ thủ hồi phục là 1200 máu và ngay lập tức kẻ địch bị mất là 1036 đơn vị. Như vậy thì cái lượng sát thương gây ra từ cái chiêu 4 của Saza cũng khá là lớn. Ngoài ra ở lượt tiếp theo thì anh em cũng thấy luôn đó là cái hiệu ứng của cái chiêu lâm nguy không sợ này. Đó là đội quân của Saza sẽ ngay lập tức bị mất đi 40% tấn công và thiệt hại phải chịu sẽ trừ đi là 30%. Thì ở đây anh em có thể thấy là trong những cái lượt mà đang kích hoạt cái hiệu ứng thiệt hại phải chịu trừ 30% ấy, thì cứ mỗi lượt là Saza chỉ mất khoảng tầm 110 lính thôi. Đó, và khi mà cái hiệu ứng này nó kết thúc, đây cái lượt này là kết thúc này anh em, thì các bạn thấy là ngay lập tức Saza cũng đã bị mất lính nhiều hơn so với bình thường. Thì tóm lại cái chiêu 4 của Saza, cái hoạt động nó sẽ là như thế nào? Đó là vị tướng Saza này các bạn sẽ hồi một cái lượng máu rất là lớn đúng không? Sau khi hồi máu thì các bạn sẽ bị
giảm sát thương nhận vào, và đồng thời thì các bạn cũng sẽ bị giảm tấn công. Lưu ý là khi mà giảm tấn công ấy, thì thực ra nó cũng không có giảm cái việc mà gây sát thương tới từ cái chữa lành nha anh em. Chúng nó lại liên quan đến chiêu này đúng không? Tức là cái chiêu 4 này nó có thể khiến các bạn mất 40% công, nhưng mà nó sẽ không giảm đam của cái chiêu 1. Tuy nhiên thì cái điều này nó cũng sẽ ảnh hưởng đến những cái con tướng mà gây sát thương kỹ năng, giống kiểu như các bạn cho Gia Cát Lượng đi chính, Sa Ra đi phụ, thì khi mà xuống 60% máu ấy thì ngay lập tức cặp này nó sẽ sốc một cái lượng sát thương rất là lớn, và sau đó nó sẽ khiến cho Gia Cát Lượng ra skill yếu đi một chút trong vòng 8 giây, nhưng mà cũng khiến cho cặp này trâu bò hơn. Vậy thì tổng kết lại ấy, sức mạnh của Sa Ra nó sẽ là như thế nào? Trong tất cả những cái chiến báo test mà mình đã làm cho anh em ấy, thì các bạn có thể thấy là Sa Ra nếu mà cho đi chính thì có vẻ là cho cái kết quả solo tốt hơn. Nhưng mà sau khi các bạn hiểu rõ về cái cách hoạt động skill của Sa Ra ấy, thì có lẽ anh em cũng hình dung được đó là vị tướng này sinh ra là để đi phụ nha. Và gần như nếu các bạn kết hợp Sa Ra bất kỳ vị tướng nào thì mình cũng khuyến khích là anh em hãy cho Sa Ra đi vị trí là tướng phụ. Tại sao mình lại nói như vậy? Đó là khi mà Sa Ra đi phụ ấy thì các bạn mới gây sát thương bằng cái việc là tăng cái chữa lành cho đồng đội được. Và cái skill này thực ra sát thương của nó không hề bé khi các bạn đánh bôn ha. Tại vì khi các bạn đánh bôn thì các bạn hồi ở đây là 2000 lính này, sau các bạn hồi ở đây thêm 1500 lính nữa. Thực ra ấy, là khi mà các bạn chơi Sa Ra mà đánh solo ấy, là nó đã hồi là 2500 máu rồi nhá. Tại vì sao? Tại vì chiêu này là 2000 máu, và cái chiêu này hồi thêm 500 máu trực tiếp cho Sa Ra nữa. Nên là lúc đấy cái tổng lượng hồi máu của Sa Ra ấy, nó đã là ở 2500 rồi. Nhưng mà khi các bạn đánh trên open field ấy, thì nó sẽ hồi được thêm là 1000 máu cho đồng đội, và nó sẽ giúp cái lượng sát thương này tăng. Ví dụ mà anh em mà tính nhẩm thì 1000 mà chia cho 2500, tức là đã tăng cái lượng sát thương gây ra từ chiêu 1 của Sa Ra khi mà đi phụ là tầm 40% rồi, đúng không? Điều này nó sẽ khiến cho Sa Ra mình nghĩ là cũng khá là mạnh khi mà đánh trên open field. Chưa kể là Sa Ra sẽ là một vị tướng cung thích hợp với những cái bôn mà đánh lâu dài. Đánh càng lâu dài thì Sa Ra vừa có lợi, không chỉ ở cái việc là hồi máu cho bản thân, giúp Sa Ra còn nhiều máu hơn để trụ lại trong bôn, cũng như hồi máu cho đồng đội, mà còn về bản chất cái bộ skill của Sa Ra ấy, thì từ cái lượt mà ra skill thứ 2 thì mới bắt đầu gây sát thương nha anh em. Ở cái lượt ra skill đầu tiên thì các bạn sẽ không có gây sát thương, do lúc đấy là chưa có cái búp tới từ cái chiêu 1 này, mà phải từ lượt ra skill thứ 2. Thì điều này đồng nghĩa với việc ấy là các bạn cần phải mất tầm 7 giây đầu tiên, đúng không? Để con tướng chính ra skill này. 2 giây sau là 9 giây. Sau đó cộng thêm tầm khoảng 6 giây nữa để các bạn ra thêm skill. Tóm lại là anh em sẽ mất khoảng đâu đấy 15 giây sau khi cái đạo quân của Sa Ra ấy vào trong combat, thì lúc đấy cái con tướng này nó mới phát huy tác dụng tối đa nha. Và đương nhiên để anh em có thể ra skill nhanh ấy, thì chắc chắn là các bạn phải sử dụng cái món phụ kiện mà tăng nộ. Thì chúng ta sẽ có hai lựa chọn. Đầu tiên là chúng ta có thể chọn sừng thịnh nộ, và thứ hai là chúng ta chọn chống trận. Thì nếu mà các bạn mà chọn chống trận ấy, thì thực ra các bạn thì cũng không cần mang cho Sa Ra, đúng không? Cái đạo quân khác của bạn mặc chống trận là cũng đã giúp Sa Ra ra skill nhanh hơn rồi. Ngoài ra thì cái nhẫn tận thế này nó sẽ tăng cái lượng sát thương gây ra. Và cái lượng sát thương gây ra này thì nhà phát hành cũng đã xác nhận là nó cũng sẽ tăng cái lượng sát thương của cái sát thương thực hồi máu nha. Đó, vậy nên là cái combo mình nghĩ là thần thánh nhất để cho Sa Ra thì vẫn sẽ là cái combo sừng thịnh nộ kết hợp với nhẫn tận thế. Còn về những cái cặp tướng tốt nhất của Sa Ra thì mình sẽ đề xuất đầu tiên đó là Gia Cát Lượng Sa Ra với vị trí là Sa Ra đi phụ. Tại sao lại là như thế? Tại vì khi mà Gia Cát Lượng các bạn đi chính ấy, thứ nhất là các bạn sẽ ra sát thương vòng tròn sớm hơn. Thứ hai đó là trong bộ skill của Gia Cát Lượng ấy thì các bạn sẽ có hiệu ứng võ hầu. Cái hiệu ứng này sẽ tăng 10% sát thương gây ra, cũng sẽ tăng sát thương cho Sa Ra luôn. Thứ ba là ở trong bộ skill Gia Cát Lượng thì với chiêu chuyên môn thì Gia Cát Lượng cũng sẽ có khả năng hồi nộ rất là nhanh. Thì điều này cũng sẽ giúp cho Sa Ra sớm đạt được đến cái chu kỳ ra skill thứ hai. Thì đó là cái lựa chọn đầu tiên là Gia Cát Lượng đi chính, Sa Ra đi phụ. Ở lựa chọn thứ hai chúng ta có là Herman. Mặc dù thì Herman ấy các bạn sẽ có một cái skill không có tác dụng với Sa Ra, đó là cái chiêu thủ lĩnh đàn sói này, khi mà nó sẽ tăng cái sát thương AoE mà Sa Ra hoàn toàn không có. Nhưng đổi lại thì Herman ấy cũng sẽ có cái chu kỳ ra skill rất là nhanh. Thứ nhất đó là với cái điểm hồi sinh tới từ nhánh hỗ trợ, giúp cho Herman có khả năng hồi nộ mỗi chu kỳ ra được nhiều hơn. Tiếp đó là điểm linh đan tới từ nhánh hỗ trợ, cũng sẽ khiến cho cái lượng hồi máu của Sa Ra được tăng lên, và cũng sẽ tăng cái lượng sát thương mà Sa Ra gây ra trên open field. Và trong bộ skill của mình thì Herman có thể ra chiêu chủ động 2 lần. Ở đây chúng ta sẽ cùng test về cái chiêu 4 của Herman tương tác với bộ skill của Sa Ra ha. Thì chiêu 4 của Herman mỗi khi đánh thường các bạn sẽ có 10% xác suất kích hoạt cái chiêu 4 đấy.
Rồi ok, chúng ta sẽ có lượt ra skill đầu tiên này. Mình vẫn chưa thấy chiêu 4 của Herman kích hoạt ha. Rồi chiêu 4 Herman kích hoạt này. Rồi các bạn thấy là hiện tại là kẻ địch đã đủ 10 cái stack nộ ha. Rồi 14 stack nộ rồi anh em. Mình đã chờ 15 stack nộ. Rồi đã đủ 15 stack nộ. Thì như vậy là anh em vừa xem xong cái đoạn clip mình test giữa Herman với Saza đúng không? Thì các bạn có thể thấy là Herman trong cái đoạn clip ngắn đấy nó có khả năng ra skill chủ động 2 lần. Thì điều này nó tới từ cái chiêu chuyên môn của Herman P nha. Khi mà vị tướng này gây đủ 25 lượt cộng dồn trúng độc cho kẻ thù thì sẽ ngay lập tức kích hoạt cái kỹ năng khu rừng đọa thần cấp 5. Tức là cái chiêu chủ động này thêm một lần nữa với thời gian hồi chiêu là 10 giây. Thì cái 25 lượt cộng dồn này có nghĩa là gì? Có nghĩa là không nhất thiết là Herman phải debug một mục tiêu đủ 25 lần, mà có thể là 5 lần cho mục tiêu A, 5 lần cho mục tiêu B và 15 lần cho mục tiêu C. Thì như vậy là đủ 25 lượt đúng không? Thì ngay lập tức Herman sẽ ra chiêu chủ động thêm một lần nữa. Và cái việc mà ra chiêu chủ động này thêm một lần nữa ấy, nó cũng rất là hay. Thứ nhất là nó lại kích hoạt được cái điểm hồi sinh này một lần đúng không? Cứ mỗi khi ra kỹ năng chủ động thì cái điểm hồi sinh này của nhánh hỗ trợ sẽ giúp cho đội quân hồi phục là 150 nộ. Nó sẽ khiến cho cái chu kỳ ra skill của Herman Saza sẽ cực kỳ nhanh luôn. Tiếp đó là khi mà Herman ra chiêu chủ động ấy thì nó sẽ kích hoạt cái khả năng hồi máu tới từ chiêu 3. Bản chất cái chiêu này ấy, nó có hồi chiêu 3 giây để làm gì? Để tránh cái trường hợp mà tướng chính ra skill xong tướng phụ ra skill hồi máu 2 lần thì nó mới có thời gian hồi chiêu là 3 giây. Tại vì tướng chính ra skill thì 2 giây sau tướng phụ mới ra skill. Đó. Thì khi các bạn kết hợp với Herman ấy, nó sẽ giúp cho cái chiêu 3 này của Saza được spam rất là nhiều trên open field. Và khi mà Saza đi chung với Herman ấy thì lại giúp cho cặp cung này trâu bò hơn. Mà trâu bò hơn, đánh thường nhiều hơn ấy thì Herman lại càng ra skill nhiều. Đó thì nó sẽ cứ thành một cái vòng lặp là cứ debuff trúng độc này, xong rồi hồi máu này, gây sát thương. Đấy, mình nghĩ đây là một cặp khá là hay. Ngoài ra thì đối với những map mà có bí vật ấy thì mình tin là cặp Doan kết hợp với Saza cầm bí vật kỵ binh thì chắc chắn sẽ là một cái cặp cực kỳ mạnh. Tại vì Doan cũng có khả năng ra chiêu 2 lần tới từ cái chiêu 4 này, cũng sẽ giúp cho con Saza hồi máu rất là nhiều. Chưa kể là Doan ấy nó lại còn là tướng kỵ binh nữa, mà kỵ binh thì chạy rất là nhanh. Đấy, các bạn cứ hình dung Doan Saza sẽ là một cặp kỵ binh vừa chạy nhanh này, vừa gây sát thương lớn, vừa hồi máu, vừa búp cho đồng đội, vừa hồi máu cho đồng đội đúng không? Doan nó còn hồi nộ cho đồng đội nữa. Nên là mình nghĩ cặp Doan kết hợp với Saza sẽ là một cặp tướng vô cùng thú vị nhá. Rồi, và không biết là anh em còn thắc mắc gì về bộ skill của Saza nữa không nhờ? Mình thấy là mình cũng đã giải đáp gần như là toàn bộ những cái thắc mắc của anh em xung quanh cái bộ skill của vị tướng này, cũng như là những cái cặp tướng mà mình kết hợp mà mình nghĩ là hợp lý nhất rồi. Và mình sẽ kết thúc video ở đây thôi. Không biết là anh em có góp ý gì hay không thì hãy bình luận phía bên dưới nha. Cảm ơn anh em đã theo dõi hết video và hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Bye bye.